Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay, ngày 28 tháng 11, với các tin tức đáng chú ý sau. Tiếp tục diễn biến trên chiến trường Đông Âu, những đợt tuyết rơi cùng nhiệt độ xuống thấp cũng không thể ngăn cản những màn giao tranh quyết liệt của Nga và Ukraine. Cập nhật tình hình diễn ra trong ngày 27 tháng 11, Nga cho biết đã hạ hàng trăm binh sĩ Ukraine và lính đánh thuê nước ngoài. Nhiều phương tiện quân sự của Kiev cũng bị phá hủy. Trong khi đó, phía Ukraine cho biết Nga đang chuẩn bị rút khỏi nhà máy hạt nhân Zaporizhia, nơi nằm dưới quyền kiểm soát của Moscow trong giai đoạn đầu xung đột và đang bị đe dọa bởi các đợt không kích, làm gia tăng nguy cơ về một thảm họa hạt nhân quy mô lớn. Sau vài ngày nhận chỉ trích của Tổng thống Volodymyr Zelensky, thị trưởng Kiev đã phản bác và gọi đây là hành động vô nghĩa giữa lúc đất nước trong tình cảnh khó khăn và khắc nghiệt hiện tại. Khi Ukraine dần khôi phục lại mạng lưới điện, Bộ Quốc phòng Áo cảnh báo nước này sắp hoàn toàn chìm vào bóng tối. Song song với đó, Tổng thư ký NATO thừa nhận châu Âu gặp khó khăn vì hỗ trợ Ukraine. Song vị quan chức cũng khẳng định điều đó không làm suy giảm sự ủng hộ của phương Tây đối với chính quyền Kiev trong cuộc đối đầu với Moscow. Đáng chú ý xảy ra tình trạng ngộ độc hàng loạt tại cơ sở tị nạn của người Ukraine ở Ba Lan. Một số thông tin đáng chú ý khác, Điện Kremlin tuyên bố không bán năng lượng cho các quốc gia áp đặt giá trần dầu lên Nga. Quan hệ Trung Quốc-Cuba ngày càng thắt chặt. Mới đây Bắc Kinh thông báo cơ cấu nợ và cung cấp khoản tín dụng mới cho Havana. Trong khi đó, khi tình hình kinh tế ngày một đi xuống, Đức đối mặt với tình trạng doanh nghiệp tháo chạy. Ở châu Phi, Tổng thống Gudea xích đạo đắc cử nhiệm kỳ thứ 6, thành công kéo dài khoảng thời gian cầm quyền lâu nhất thế giới, lên gần 5 thập kỷ. Đức Giáo hoàng thúc giục người Palestine và Israel giải quyết mâu thuẫn sau một số vụ bạo lực gần đây ở Jerusalem và bờ Tây. Phần cuối chương trình là những hình ảnh đặc sắc về các sự kiện văn hóa thể thao giải trí diễn ra trên thế giới vào cuối tuần qua. Cuộc chạy Marathon Thượng Hải trở lại sau 2 năm tạm hoãn. Lễ hội dành cho người yêu thích hoạt hình Nhật Bản ở Singapore. Cuối cùng, hãy cùng dạo quanh chợ Giáng sinh Tallinn nổi tiếng nhất châu Âu. Quý vị đừng rời mắt khỏi chương trình. Nội dung chi tiết sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay. Trước tiên sẽ là những cập nhật về tình hình xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, tuyết đã bắt đầu rơi ở Ukraine và đây cũng là thời điểm mà cả quân đội Nga và Ukraine được cho là đang đẩy mạnh các cuộc tấn công trước khi nhiệt độ xuống dưới mức đóng băng, nhằm giành lấy ưu thế trên chiến trường. Các đợt giao tranh của hai bên diễn ra đồng loạt tại các khu vực trọng điểm, trong khi Moscow liên tục phản kích và bắn tên lửa vào các cơ sở hạ tầng của Ukraine. Lực lượng Ukraine cũng phản công vào những vị trí phòng thủ của đối phương. Cập nhật diễn biến hôm 27 tháng 11, Bộ Quốc phòng Nga thông báo nước này đã hạ 200 binh sĩ Ukraine và 100 lính đánh thuê nước ngoài, đồng thời phá hủy hàng chục phương tiện quân sự của Kiev. Hãng truyền thông Russia Today dẫn lời Bộ Quốc phòng cho hay, lực lượng hàng không vũ trụ của Nga đã nhắm mục tiêu bằng vũ khí có độ chính xác cao vào những khu vực tập trung nhiều lính đánh thuê nước ngoài trên Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng. Sau đợt tấn công, 100 lính đánh thuê nước ngoài của quân đội Ukraine đã bị thiệt mạng. Hãng tin này cho biết thêm, các lực lượng Moscow đã nỗ lực ngăn chặn bước tiến của quân đội Kiev vào lãnh thổ của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng và tại trục Krasno-Liman, khiến nhiều binh sĩ Ukraine thiệt mạng. Bộ Quốc phòng Nga tuyên bố do hậu quả của trận pháo kích, các đơn vị của quân đội Kiev đã bị phân tán lực lượng cùng nhiều phương tiện quân sự bị phá hủy. Bộ cũng khẳng định đợt phản công của Ukraine tại các khu vực như Solida, Opitno, Kudimovka và Mayorsk cũng đã bị đẩy lùi và tổn thất đến 70 binh lính. Giữa lúc quân đội Kiev và Moscow vẫn tiếp tục giao tranh ở khu vực xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia, khiến nhiều quốc gia lo ngại về một thảm họa phóng xạ có thể xảy ra. Mới đây, người đứng đầu công ty năng lượng quốc doanh của Ukraine, ông Petro Kotin, đã tiết lộ rằng lực lượng Nga có thể sẽ rút quân khỏi nhà máy hạt nhân lớn nhất châu Âu trong thời gian sắp tới. Thông tin được Reuters đăng tải. Ngay sau khi tiến hành hoạt động quân sự đặc biệt hồi cuối tháng 2, quân đội Nga đã kiểm soát được nhà máy Zaporizhia. Tuy nhiên, các nhân viên điều hành nhà máy hạt nhân này vẫn là người Ukraine. Tổng giám đốc công ty Energoatom điều hành nhà máy Zaporizhia, ông Kotin, nói với kênh truyền hình quốc gia rằng trong những tuần gần đây, chúng tôi thấy có dấu hiệu người Nga sẽ rời khỏi nhà máy hạt nhân lớn nhất châu Âu. Theo ông Kotin,
Có nhiều thông tin trên truyền thông Nga cho rằng nhà máy Zaporizhia nên bị bỏ trống và quyền kiểm soát phải được giao cho Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA. Ông Kotin nói thêm, đúng là còn quá sớm để nói về việc quân đội Nga rời khỏi nhà máy. Điều đó sẽ không xảy ra ngay lập tức, nhưng có vẻ họ đang chuẩn bị rời đi trong thời gian sắp tới. Tại thành phố Pripyat của Ukraine đã từng xảy ra thảm họa hạt nhân Chernobyl tồi tệ nhất trên thế giới vào năm 1986. Ngày 23 tháng 11, Tổng giám đốc IAEA đã gặp phái đoàn Nga ở Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận về việc thiết lập một khu vực an toàn xung quanh nhà máy hạt nhân Zaporizhia lớn nhất châu Âu, nhằm ngăn chặn các đợt giao chiến giữa Nga và Ukraine có thể gây ra một thảm họa Chernobyl thứ hai. Việc xung đột kéo dài với những khó khăn chồng chất dường như đã làm bộc lộ những lục đục trong chính quyền Kiev. Đáng chú ý, tuần trước, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã chỉ trích thị trưởng Kiev Vitaly Klitschko vì cho rằng vị quan chức này không nỗ lực giúp người dân giữ ấm trong mùa đông, giữa bối cảnh thủ đô và phần lớn khu vực trên khắp đất nước chìm trong tình trạng thiếu hụt điện ngày một trầm trọng sau các đợt tập kích quy mô lớn của Nga. Mới đây, ông Klitschko đã phản bác nhận xét của người đứng đầu chính phủ dành cho ông. Trong video đăng trên Telegram hôm 28 tháng 11, thị trưởng Klitschko của Kiev nói, tôi không muốn bị kéo vào những cuộc đối đầu chính trị, đặc biệt là trong tình cảnh hiện tại. Điều đó thật vô nghĩa vì tôi đang có rất nhiều việc cần làm cho người dân trong thành phố. Theo vị quan chức, các đồng minh của Tổng thống Zelensky đã cố bêu xấu những nỗ lực của chính quyền Kiev, trong đó có cả việc đăng tải những bức ảnh khó hiểu lên mạng. Nói một cách nhẹ nhàng, hành động đó không tốt đẹp chút nào, ông Klitschko nhấn mạnh. Thị trưởng Klitschko và Tổng thống Zelensky đã có một số tranh cãi về cách điều hành thủ đô trước khi xung đột nổ ra. Bất đồng giữa hai quan chức Ukraine một lần nữa bùng phát khi thủ đô Kiev đối mặt với những tháng lạnh giá phía trước trong tình cảnh thiếu điện nước. Thị trưởng Kiev cho biết thủ đô đã thiết lập 430 điểm sưởi ấm cho người dân và có kế hoạch xây dựng thêm 100 điểm khác. Tuy nhiên, Tổng thống Zelensky cho rằng những nỗ lực này là chưa đủ. Nhà lãnh đạo khi đó nhận xét, nói một cách nhẹ nhàng, cần phải làm nhiều hơn thế nữa. Ukraine chìm sâu trong cuộc khủng hoảng năng lượng kể từ khi Nga tiến hành đợt tập kích quy mô lớn đầu tiên nhằm vào hạ tầng năng lượng của Ukraine vào ngày 10 tháng 10. Ukraine cáo buộc đây là một tội ác cố ý làm hại dân thường và bẻ gãy ý chí của nước này. Trong khi đó, Nga giải thích rằng họ nhắm vào cơ sở hạ tầng Ukraine là nhằm gián đoạn dòng vũ khí mà phương Tây gửi đến Kiev. Bất chấp những bất đồng quan điểm, giới chức Ukraine đang cùng nhau nỗ lực làm giảm bớt những khó khăn mà người dân nước này đang gánh chịu trong xung đột. Có thể kể đến là việc dần khôi phục lại mạng lưới điện tại các khu vực dân cư sau đợt tập kích quy mô gần đây nhất của Nga hôm 23 tháng 11, khiến phần lớn đất nước rơi vào bóng tối. Tuy nhiên, Bộ Quốc phòng Áo nhận định rằng Ukraine sẽ sớm hoàn toàn chìm vào bóng tối trong vài tuần tới nếu không có sự trợ giúp của phương Tây. Đại tá Markus Reisner, một chiến lược gia tại Bộ Quốc phòng Áo, nói với truyền hình ZDF của Đức rằng hiện Ukraine đang rất dễ bị tấn công bởi sau giai đoạn đầu của xung đột, 1/3 hệ thống phòng không của nước này đã bị Nga phá hủy. Vị chuyên gia cũng lưu ý diện tích của Ukraine quá rộng lớn nên rất khó để quân đội của chính quyền Kiev có thể bảo vệ nhiều khu vực cùng một lúc. Châu Âu đã gấp rút tập hợp tất cả những gì họ có và gửi đến Ukraine, nhưng thật nghịch lý là Nga đang nắm thế chủ động. Đại tá Reisner thừa nhận, Nga đã bắt đầu thực hiện các đợt tấn công quy mô lớn trên khắp Ukraine từ ngày 10 tháng 10, 2 ngày sau vụ nổ cầu Crimea, nhắm đến các mục tiêu là cơ sở hạ tầng năng lượng, quân sự và viễn thông. Sau đòn tập kích đầu tiên, hơn 40% hạ tầng năng lượng của Ukraine bị hư hại. Tình hình tại Ukraine ngày càng khẩn cấp khi Nga tiếp tục triển khai thêm 2 cuộc không kích quy mô lớn khác trong bối cảnh mùa đông đến gần. Thưa quý vị, hiện nay không chỉ Nga hay Ukraine mà cả châu Âu đang đối mặt với vô số khó khăn khi xung đột nổ ra với tình trạng thiếu hụt năng lượng, giá cả và lạm phát tăng cao. Mới đây, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã thừa nhận thực tế này, đồng thời nói rằng không vì thế mà các thành viên của khối quân sự do Mỹ dẫn đầu và đồng minh ngừng hỗ trợ Ukraine trong cuộc đối đầu với Nga. Trong cuộc phỏng vấn với tờ Welt am Sonntag của Đức, ông Stoltenberg cho biết các nước phương Tây đang chịu những ảnh hưởng tiêu cực từ cuộc xung đột Nga-Ukraine. Ông nói, hóa đơn năng lượng và thực phẩm tăng cao đã đẩy nhiều hộ gia đình ở châu Âu rơi vào cảnh khó khăn, nhưng cũng nên nhớ rằng người dân Ukraine đang phải trả bằng máu mỗi ngày. Người đứng đầu NATO cũng lưu ý việc phương Tây hỗ trợ quân sự cho Ukraine sẽ giúp nước này củng cố vị thế trên bàn đàm phán. Cách tốt nhất để ủng hộ hòa bình là hỗ trợ Ukraine, ông Stoltenberg nhấn mạnh.
Kể từ khi xung đột bùng nổ hồi cuối tháng 2, các quốc gia phương Tây đã áp đặt hàng loạt lệnh trừng phạt lên Nga, dẫn đến giá khí đốt tăng vọt, thúc đẩy cuộc khủng hoảng năng lượng ngày càng lan rộng ở châu Âu. Người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov từng cảnh báo những chính sách bài Nga sẽ gây hậu quả nghiêm trọng đối với EU và việc phụ thuộc vào nguồn năng lượng đắt đỏ từ Mỹ đang khiến nền kinh tế của khối 27 quốc gia châu Âu trở nên kém cạnh tranh hơn. Kể từ khi xung đột nổ ra, một lượng lớn người Ukraine đã đổ về các quốc gia láng giềng để tị nạn, trong đó Ba Lan là nước được nhiều người Ukraine lựa chọn, với khoảng 5 triệu người trên tổng số 12 triệu người rời quê hương vì xung đột. Điều này đã tạo ra những thách thức đối với chính phủ Ba Lan và cả những rủi ro tiềm ẩn đối với chính người tị nạn Ukraine khi sống ở nơi đất khách quê người. Mới đây, một vụ việc đáng tiếc đã xảy ra tại điểm lưu trú dành cho người Ukraine ở Ba Lan, với nhiều trường hợp phải nhập viện do ngộ độc. Theo đài phát thanh Opol địa phương, 14 người, trong đó gồm trẻ em tại một cơ sở tị nạn của người Ukraine ở thị trấn Gluchozhey, Ba Lan, đã phải cần đến sự trợ giúp của y tế vì bị ngộ độc. Trích dẫn kết quả xét nghiệm cho thấy norovirus, một loại virus phổ biến, dễ lây nhiễm gây tiêu chảy và nôn mửa, được tìm thấy trong các mẫu bệnh phẩm. Do đó, bác sĩ kết luận những người này bị ngộ độc thực phẩm. Hiện 7 người còn điều trị tại bệnh viện với sức khỏe ổn định. Thưa quý vị, giữa lúc các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu đang dần tìm được tiếng nói chung trong nỗ lực áp đặt mức giá trần lên dầu của Nga, vào ngày 28 tháng 11, phát ngôn viên của Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov đã tuyên bố chính quyền Moscow sẽ không cung cấp năng lượng cho những quốc gia ủng hộ chính sách trên. Ông Peskov đã nói với truyền thông Nga rằng, theo quyết định của Tổng thống Vladimir Putin, chúng tôi sẽ không giao dịch dầu mỏ, khí đốt và các sản phẩm hóa dầu với những quốc gia áp dụng mức trần giá nhiên liệu của Nga. Đây là lập trường duy nhất của chúng tôi lúc này. Tuy nhiên, ông Peskov cũng lưu ý chính quyền Moscow vẫn đang theo dõi các cuộc thảo luận liên quan đến mức giá trần của Liên minh châu Âu. Đại diện Điện Kremlin nói thêm, có rất nhiều điều cần phải xem xét. Vì vậy, theo lộ trình mà Tổng thống Putin đặt ra, chúng ta hoàn toàn có thể thích ứng với tình hình, đồng thời theo đuổi mục tiêu và lợi ích của nước Nga. Hồi tuần trước, Ủy ban châu Âu đã có cuộc thảo luận mức trần giá cuối cùng với các bộ trưởng năng lượng của EU. Tuy nhiên, cuộc họp vẫn chưa đưa ra một kết quả thống nhất. Theo Ngoại trưởng Hungary, ông Peter Szijjártó, Liên minh châu Âu sẽ tiếp tục thảo luận vấn đề này vào ngày 13 tháng 12. Các nước phương Tây đã tìm cách hạn chế nguồn tài chính từ xuất khẩu nhiên liệu của Nga sau khi nước này tiến hành hoạt động quân sự đặc biệt trên lãnh thổ Ukraine. Gần đây nhất vào tháng 10, Liên minh châu Âu đã ban hành gói trừng phạt thứ 8 đối với Moscow, trong đó có việc thiết lập mức giá trần dành cho các chuyến tàu vận chuyển dầu từ Nga tới một nước thứ ba. Thưa quý vị, không chỉ dầu thô, vàng cũng là một mặt hàng khác của Nga chứng kiến sức mua mạnh mẽ từ Trung Quốc trong năm nay. Đáng chú ý, nhập khẩu vàng từ Nga của Trung Quốc trong tháng 10 đạt 2,16 tấn, mức cao nhất trong vòng 7 năm. Thông tin được trang RT dẫn số liệu của Tổng cục Hải quan Trung Quốc. Xét về mặt tiền tệ, xuất khẩu vàng ở dạng thô lẫn thành phẩm của Nga sang Trung Quốc trong tháng 10 đã tăng gấp đôi, đạt tổng giá trị 124,6 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, tính trong 10 tháng đầu năm, nhập khẩu vàng từ Nga của Trung Quốc đạt 5,72 tấn, gấp 1,9 lần so với cùng kỳ năm trước. Về giá trị tăng 1,8 lần lên 330 triệu đô la Mỹ. Giải thích cho sự gia tăng kỷ lục này, Chủ tịch Liên minh các nhà sản xuất vàng của Nga, ông Sergei Kashuba cho biết, đó là sự phục hồi sau một năm sức mua sụt giảm do các hạn chế COVID-19. Một nguyên nhân khác là do các nhà cung cấp Nga đang trữ lượng vàng lớn sau khi Moscow hứng chịu hàng loạt các biện pháp trừng phạt liên quan đến xung đột ở Ukraine. Tuy nhiên, Nga hiện không phải là nhà cung cấp vàng lớn nhất cho Trung Quốc, mà là Thụy Sĩ, Canada, Nam Phi, Australia và Đức. Giá trị xuất khẩu vàng của các nước này sang Trung Quốc trong 10 tháng đầu năm lần lượt là 26,5 tỷ đô la Mỹ, 9,7 tỷ đô la Mỹ, 7,7 tỷ đô la Mỹ, 7,2 tỷ đô la Mỹ và 775 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, sau cuộc hội đàm trực tiếp với người đồng cấp Tập Cận Bình tại Bắc Kinh, Chủ tịch Cuba ông Miguel Díaz-Canel cho biết Trung Quốc đã đồng ý cơ cấu lại các khoản nợ và cung cấp khoản tín dụng thương mại mới cho quốc đảo vùng Caribe này. Trong một cuộc phỏng vấn gần đây, Bộ trưởng Kinh tế Cuba, ông Alejandro Gil cho hay, phía Bắc Kinh đã hỗ trợ 100 triệu đô la Mỹ để giúp nước này đối phó với tình trạng thiếu hàng hóa thiết yếu và cuộc khủng hoảng năng lượng sau khi cơn bão Ian tàn phá tỉnh Pinar del Rio ở phía tây Cuba vào cuối tháng 9. Theo các nhà ngoại giao và chuyên gia phân tích, thương mại và đầu tư của Trung Quốc và Cuba đã chậm lại do quốc đảo Caribe không thể thanh toán được các khoản nợ trong những năm gần đây. Sau đại dịch COVID-19, tình hình kinh tế của Cuba càng tồi tệ hơn do các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Lần gần đây nhất, Cuba báo cáo tổng số nợ của quốc gia là 19,6 tỷ đô la Mỹ vào năm 2019. Theo số liệu của chính phủ Cuba, Trung Quốc hiện là đối tác thương mại quan trọng nhất của Cuba sau Venezuela, mặc dù giá trị hợp tác thương mại đã giảm từ 2 tỷ đô la Mỹ vào năm 2017 xuống còn 1,3 tỷ đô la Mỹ vào năm 2021. Nhiều dự án đầu tư giữa hai nước đã bị đình trệ. Tuy nhiên, sau cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo vừa qua, ông Kiu cho biết Trung Quốc sẽ nhanh chóng hoàn thành các dự án năng lượng gió, năng lượng mặt trời cùng một số dự án khác trên lãnh thổ Cuba. Trong một cảnh khủng hoảng năng lượng và tình trạng lạm phát đang khiến châu Âu rơi vào suy thoái và dễ dẫn đến bất ổn xã hội, mới đây Liên đoàn Công nghiệp Đức BDI lại đưa ra một thông tin khá ảm đạm. Giám đốc điều hành liên đoàn, ông Tarja Kohner nói với hãng tin Die Welt am Sonntag rằng hiện nay cứ 4 công ty Đức thì sẽ có một công ty đang tính đến phương án chuyển cơ sở sang một quốc gia khác. Theo ông Kohner, giá năng lượng tăng vọt và suy thoái kinh tế của toàn cầu đã tác động tiêu cực đến nền kinh tế nước Đức. Các doanh nghiệp của quốc gia này đang phải chịu áp lực lớn hơn so với những quốc gia khác. Hiện nay, cứ 4 công ty thì sẽ có một công ty nghĩ đến việc chuyển cơ sở sản xuất ra nước ngoài. Trước đó, giám đốc điều hành của Hiệp hội Công nghiệp Hóa chất của Đức, ông Wolfgang Grosse Entrup cho biết, một quốc gia có ngành công nghiệp hóa chất phát triển và sử dụng nhiên liệu như Đức, cuộc khủng hoảng năng lượng đã tác động tiêu cực mạnh mẽ vào các doanh nghiệp trong lĩnh vực này. Ông Entrup cảnh báo rằng, giá năng lượng tăng cao đang đánh gục chúng ta. Nếu không có một cơ chế kìm hãm giá năng lượng, chính phủ sẽ phải đối mặt với khủng hoảng kinh tế. Nếu ngành hóa chất thất bại, các lĩnh vực khác sẽ bị kéo theo sau. Đây sẽ là đòn giáng mạnh vào cường quốc kinh tế như Đức. Hãng tin Die Welt am Sonntag nhận định, các công ty Đức đang phải chịu nhiều vấn đề như giá năng lượng cao, chuỗi cung ứng bị gián đoạn và thậm chí là dư chấn từ đại dịch COVID-19. Gần đây, Washington đã thông qua đạo luật giảm lạm phát. Luật này sẽ giúp cho các công ty Mỹ được giảm thuế và tăng sức cạnh tranh với các doanh nghiệp đến từ châu Âu. Bộ Kinh tế Đức đã lên tiếng về việc này và cho rằng Liên minh châu Âu cần phải phản ứng mạnh mẽ trước các hành động đơn phương của Washington. Cùng chuyển sang các thông tin đáng chú ý ở khu vực châu Phi. Thưa quý vị, sau một tuần kiểm phiếu, cuộc tổng tuyển cử ở Guinea Xích Đạo đã có kết quả chính thức với chiến thắng thuộc về đương kim Tổng thống Teodoro Obiang Nguema Mbasogo. Theo đó, vị lãnh đạo này đã thành công trong nỗ lực kéo dài thời gian cầm quyền lâu nhất thế giới của mình là 43 năm. Cuối tuần qua, Ủy ban bầu cử Guinea Xích Đạo công bố Tổng thống Obiang nhận được gần 95% số phiếu trong cuộc tổng tuyển cử được tổ chức vào ngày 20 tháng 11 vừa qua, chính thức đắc cử nhiệm kỳ thứ 6. Trong cuộc tổng tuyển cử này, hơn 400.000 cử tri tại quốc gia châu Phi có 1,5 triệu dân, còn bỏ phiếu bầu 100 thành viên hạ viện, 55 trong số 70 ghế thượng viện và các thị trưởng địa phương. Theo kết quả, Đảng Dân Chủ Guinea Xích Đạo PDGE cầm quyền của Tổng thống Obiang và Liên minh giành được tất cả vị trí được bầu lại tại hai viện quốc hội. 15 ghế còn lại của Thượng viện sẽ được Tổng thống chỉ định. Kể từ khi thoát khỏi ách đô hộ của Tây Ban Nha, Guinea Xích Đạo, một quốc gia ở Trung Phi và là thành viên OPEC, có hai đời Tổng thống là Tổng thống Obiang 80 tuổi và chú ông Francisco Macias Nguema, người bị phế truất trong cuộc đảo chính vào năm 1979. Trong tất cả các cuộc bầu cử, ông Obiang thường giành hơn 90% phiếu bầu. Tiếp nối chương trình là những tin tức quốc tế nổi bật khác. Thưa quý vị, trong bài giảng thánh lễ hôm Chủ nhật tuần qua, Đức Giáo hoàng Francisco đã kêu gọi chính quyền Israel và Palestine nỗ lực hơn để tìm kiếm giải pháp đối thoại sau các vụ việc bạo lực xảy ra ở Jerusalem và bờ Tây gần đây. Trước hàng nghìn giáo dân tại quảng trường Thánh Peter ở Vatican, Đức Giáo hoàng nói, bạo lực đang giết chết tương lai của người Israel và cả người Palestine. Nó ảnh hưởng đến cuộc sống của những người trẻ tuổi và làm suy yếu hy vọng về hòa bình. Ngay bây giờ, giới chức hai nước hãy cùng nhau xây dựng niềm tin, vì nếu không có niềm tin, sẽ không bao giờ có giải pháp nào cho nền hòa bình ở vùng đất thánh. Người đứng đầu Vatican bày tỏ lo ngại về sự gia tăng bạo lực ở Jerusalem và bờ Tây trong vài tháng qua. Đáng chú ý là hai vụ xảy ra hồi tuần trước, gồm vụ đánh bom bến xe buýt ở ngoại ô Jerusalem, khiến 15 người thương vong, được cho là do chiến binh Palestine thực hiện. Vụ còn lại liên quan đến cái chết của một cậu bé Palestine 16 tuổi vì trúng đạn của lực lượng Israel. Trong khi đó, cuối tuần qua cũng chứng kiến nhiều sự việc văn hóa thể thao đặc sắc được tổ chức, trong đó nổi bật là cuộc thi chạy marathon thành phố Thượng Hải. Sự kiện trở lại vào cuối tuần qua sau 2 năm bị trì hoãn vì dịch Covid-19, thu hút gần 18.000 vận động viên từ khắp nơi trên thế giới. Lộ trình chạy năm nay bắt đầu từ bến Thượng Hải và kết thúc tại giao lộ đường Long Kỳ và Junjin, đi qua nhiều địa danh trong thành phố như Quảng trường Nhân dân, đền Trinh An
và khu tổ chức Đại hội Toàn quốc CPC lần thứ nhất. Đường chạy của nam diễn ra kịch tính khi tuyển thủ quốc gia Yang Shaohui về nhất với thành tích 2 giờ 16 phút 04. Marathon Thượng Hải cũng nằm trong hệ thống vòng loại giải vô địch thế giới. Với chiến thắng này, vận động viên 30 tuổi cũng chính thức có được suất tham dự giải World Championship sang năm tại Budapest. Ở cuộc thi của nữ, Zhang Desun, 26 tuổi, đứng trên bục cao nhất khi về đích với thành tích 2 giờ 28 phút 17 giây. Để đảm bảo sức khỏe cộng đồng khi tham gia cuộc đua, các vận động viên được yêu cầu xét nghiệm liên tục 3 ngày trước khi thi đấu. Anime, những bộ phim hoạt hình được vẽ tay cùng manga, truyện tranh Nhật Bản từ lâu đã trở thành một trào lưu văn hóa nghệ thuật của giới trẻ, đặc biệt là ở châu Á. Sau thời gian dài không thể diễn ra vì dịch bệnh, lễ hội anime châu Á AFA được tổ chức tại Singapore đã thu hút rất đông người tham dự. Hóa trang thành các nhân vật truyện tranh và hoạt hình Nhật Bản được yêu thích, người hâm mộ anime từ khắp nơi trên thế giới hòa mình vào lễ hội anime lớn nhất châu Á. Diện chiếc áo khoác màu tím, mái tóc xù, kính râm và mang theo đền thần đạo. Anh chàng Frankie đến từ Malaysia chia sẻ niềm vui khi sự kiện được tổ chức trở lại lần đầu tiên sau 3 năm gián đoạn vì dịch Covid-19. Chúng tôi đều có một điểm chung là rất yêu thích hoạt hình, truyện tranh Nhật Bản và thích hóa trang thành các nhân vật. Những lễ hội anime là dịp tuyệt vời để những người có cùng niềm đam mê từ khắp nơi được gặp gỡ và chia sẻ niềm đam mê đó. Trào lưu cosplay hóa trang thành một nhân vật hoạt hình và truyện tranh có nguồn gốc từ Nhật Bản tiếp tục phát triển mạnh mẽ trên phạm vi quốc tế những năm gần đây, bất chấp ảnh hưởng của dịch bệnh, khi những người trẻ vẫn có thể trình diễn tác phẩm của mình lên mạng xã hội. Đó cũng là điều mà Liz, một sinh viên người Singapore và nhóm bạn đã làm để duy trì đam mê trong thời gian giãn cách. Chúng tôi có những hội nhóm trên mạng xã hội và thường xuyên trao đổi về các chủ đề quan tâm. Từ đó những người biết và có hứng thú với cosplay cũng sẽ dễ dàng tiếp cận với loại hình này. Ban tổ chức AFA hy vọng sự kiện năm nay sẽ vượt qua mốc kỷ lục 120.000 người tham dự vào năm 2019. Ngoài tiền vé vào cổng thì lượng người mua vật phẩm lưu niệm qua hình thức trực tuyến cũng mang đến nguồn thu lớn. Ở thành phố Lopburi, Thái Lan, 4.000 chú khỉ ngoài thiên nhiên đã tận hưởng bữa tiệc buffet với hơn 2 tấn trái cây tươi trong một lễ hội thường niên đặc biệt nhằm thúc đẩy hoạt động du lịch địa phương. Được hỗ trợ bởi doanh nhân Yongyut Kiwatana Nuson, các nhân viên, người dân địa phương và du khách quốc tế đã phân phát hơn 2 tấn trái cây, rau củ các loại, có tổng giá trị hơn 100.000 baht, tương đương khoảng 2.800 đô la Mỹ, cho 4.000 chú khỉ đang sinh sống bên trong các công viên và chùa Phra Prang Samyot thuộc thành phố Lopburi. Trong số các loại trái cây chúng tôi mang đến hôm nay, có những loại mà lũ khỉ rất thích như sầu riêng, anh đào và quả việt quất. Đây đã là năm thứ 34 sự kiện được tổ chức, như cách chúng tôi cảm ơn những con vật đã góp phần duy trì hoạt động du lịch địa phương. Lễ hội này được bắt đầu từ năm 1989 bởi chính ông Yongyut như một hoạt động nhằm thu hút khách du lịch đến tỉnh nhà, nơi có ngôi chùa Phra Prang Samyot nổi tiếng từ thế kỷ thứ 10. Bên cạnh đời sống hoang dã, những con khỉ sẽ được cho ăn 4 buổi vào ngày Chủ nhật. Phần cuối chương trình, hãy cùng đến thăm Tallinn, một trong những khu chợ cổ Giáng sinh nổi tiếng nhất châu Âu. Cuối tuần qua, nơi đây đã được thắp sáng bằng cây thông Noel lớn cùng với hàng chục gian hàng trưng bày các sản phẩm địa phương, chào đón du khách trong mùa lễ hội cuối năm. Và những hình ảnh về ngôi chợ Giáng sinh lâu đời này cũng là lời chào tạm biệt của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Chợ Giáng sinh Tallinn được bao bọc bởi những kiến trúc có từ thời Trung Cổ ở quảng trường trung tâm thủ đô Estonia. Chính thức mở cửa khi cây thông Noel được thắp sáng và các gian hàng bày bán sản phẩm địa phương với ẩm thực theo mùa và những đồ thủ công mỹ nghệ. Năm 2019, nơi đây được bình chọn là ngôi chợ Giáng sinh tốt nhất châu Âu, tổ chức hàng loạt các sự kiện văn hóa nghệ thuật, thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước. Tallinn tự hào là thành phố châu Âu đầu tiên có truyền thống trưng bày cây thông Noel. Theo những câu chuyện được lưu truyền, cây thông Noel đầu tiên được trưng bày ở quảng trường tòa thị chính Tallinn vào năm 1441 bởi huynh đệ Blackhead. Hiệp hội các thương nhân Livonia có từ thời Trung Cổ. Năm nay, chợ Giáng sinh Tallinn cũng sẽ tổ chức sự kiện Thời gian trôi nhanh với các tiết mục biểu diễn ánh sáng trên nền tòa nhà thị chính và múa nghệ thuật.